Hoa Kiển Di Anh xin mến chào các bạn. Hôm nay mời các bạn cùng ra vườn tham quan với mình nha. Mình sẽ chọn 420 bụi sen súng đẹp nhất ở trong vườn để giao cho khách hàng. Theo như đơn đặt hàng thì hôm nay mình sẽ chọn 120 chậu sen để giao cho lễ hội bánh dân gian Ba Miền ở thành phố Hồ Chí Minh. 300 chậu sen súng còn lại sẽ được vườn mình giao cho Côn Đảo để trồng ở Nghĩa Trang Hàng Dương. Các bạn biết không, khi chọn cây cho khách, dù khách sỉ hay là khách lẻ, mua một cây hay nhiều cây, vườn mình đều chọn những cây tốt nhất, đẹp nhất để giao cho khách hàng. Sau khi chọn những bụi sen súng đẹp nhất, vườn mình sẽ tiến hành buộc hàng và gói hàng để khi vận chuyển đi, cây không bị ngã, gãy đổ và hư hại. Sau khoảng hơn 10 năm thành lập thì vườn mình có hơn 40 loài sen súng khác nhau. Ngoài ra thì vườn mình còn có các loại giống cây ăn trái, các loại hoa kiển nội ngoại thất nữa. Làm nông dân thì vất vả lắm các bạn, bán mặt cho đất, bán lưng cho trời. Nhưng mà mình cố gắng thì ông trời ông cũng không có phụ lòng người. Để mình kể cho các bạn nghe về cơ duyên mà nhà mình đến với việc kinh doanh trồng hoa kiển. Các bạn đã bao giờ từng nghe đâu đó người ta hay nói, khi cánh cửa này đóng lại thì sẽ có cánh cửa khác mở ra. Ngày xưa gia đình mình cũng khá là khó khăn. Có câu nói muốn giàu thì nuôi cá, muốn khá thì nuôi heo, còn muốn nghèo thì nuôi vịt. Ba mẹ mình thì con nào cũng đã từng nuôi hết rồi mà vẫn nghèo. May mắn là ở thời điểm đó, công việc nuôi heo của ba mẹ khá thuận lợi. Ba mẹ gầy dựng được đàn heo khoảng 50-60 con, bao gồm cả heo nái, heo con và heo bán lấy thịt. Cứ ngỡ rằng đợt này may mắn sẽ mỉm cười với gia đình mình, vì mấy đàn heo thịt và heo con cũng gần đủ tháng để xuất bán. Cả tài sản của gia đình mình đều nằm ở trong mấy con heo hết. Ba mẹ tính khi xuất bán heo thì một phần sẽ dùng để trả nợ, còn lại thì đầu tư thêm con giống, thêm chuồng trại để phát triển đàn heo. Nhưng không ngờ, đùng một cái dịch heo tai xanh thời điểm đó bùng phát rất dữ dội. Cả đàn heo của ba mẹ mình lăn đùng ra chết. Mình nhớ đó là khoảng vào năm 2010. Lúc đó các báo đài đều đưa tin hàng ngày về dịch bệnh heo tai xanh và khuyến cáo tất cả các đàn heo bị nhiễm bệnh đều phải đem đi tiêu hủy để tránh lây lan bệnh ra bên ngoài. Mặc dù từ trước tới giờ, mọi việc chăm sóc, tiêm vaccine, trị bệnh hay phối giống cho heo ba đều có thể tự làm được mà không cần nhờ đến bác sĩ thú y. Nhưng thời điểm này chưa có loại vaccine nào trị virus heo tai xanh đặc hiệu nên ba mình cũng đành bó tay. Ba mẹ bất lực nhìn đàn heo chết sạch không còn con nào. Thế là cả hy vọng, cả tài sản của gia đình mình đã chôn theo những con heo bị tai xanh năm đó. Nhưng dù có phá sản, dù có trắng tay thì ba mẹ mình vẫn cố gắng để tiến về phía trước. Một khi trái đất vẫn quay, mặt trời vẫn tỏa nắng thì mỗi ngày là một cơ hội mới cho chúng ta. Con đường ngắn nhất để thoát khỏi gian nan là đi xuyên qua nó, và bạn sẽ thấy mình ở một bậc cao hơn sau mỗi lần vượt qua được nghịch cảnh. Và thất bại chính là cơ hội để bạn khởi đầu lại lần nữa một cách hoàn hảo hơn. Đúng như vậy, ba mẹ của mình đã bắt đầu lại với 2 bàn tay trắng và một khoản nợ không nhỏ. Các bạn biết không, trong cuộc sống có những lúc cơ hội đến với chúng ta một cách bất ngờ, quan trọng là chúng ta biết nắm giữ nó. Và cơ duyên đến với ngành trồng hoa sen súng trong chậu kiển của ba mẹ cũng tình cờ như thế. Để nguôi ngoai nỗi buồn thì mẹ hay chăm sóc hoa kiển cây trái quanh nhà. Một dịp tình cờ, mẹ biết được loại giống sen súng kiển trồng chậu rất đẹp và ba mẹ đã mua về trồng. Khi trồng thì ba mẹ quan sát và hiểu được đặc tính sinh trưởng của cây, cũng như hiểu được giá trị kinh tế của loài cây này. Bằng tất cả tâm huyết và tình yêu hoa trái, Hoa Kiển Di Anh được ra đời từ đó. Giai đoạn đầu mới thành lập thì cũng vô cùng khó khăn. Ba mẹ vừa trồng, vừa tìm hiểu và quan sát đặc tính sinh trưởng của cây. Làm sao để cây giống sinh trưởng và phát triển tốt, nở hoa quanh năm. Đặc biệt mình có cây giống tốt cũng chưa đủ, mình phải tìm khách hàng và phải giữ chân khách hàng. Muốn có những điều đó thì mình phải kinh doanh bằng cái tâm. Mình phải đặt tâm trí trong việc chăm sóc cây kiển và vườn tược, và cái tâm để xây dựng uy tín với khách hàng. Cũng nhờ vậy mà Hoa Kiển Di Anh ngày càng phát triển và được nhiều khách hàng gần xa tìm đến. Nhờ mảnh vườn này mà ba mẹ đã vực dậy kinh tế của gia đình và cuộc sống của gia đình ngày càng ổn định hơn. Và sau hơn 10 năm thành lập, điều hạnh phúc nhất của vườn Di Anh đó là luôn được khách hàng tin tưởng và lựa chọn. Và điều hạnh phúc nhất đối với 4 chị em mình là vẫn còn có mẹ. Mình cảm thấy hạnh phúc khi nhìn thấy mẹ vẫn còn khỏe mạnh. Mẹ vẫn còn có thể làm công việc yêu thích, đó là chăm sóc cây cối trong khu vườn mà ba mẹ đã gây dựng nên.
Và điều mà mình cảm thấy buồn và tiếc nuối nhất đó là ba đã đi xa. Có lẽ ở nơi xa, ba vẫn dõi theo gia đình của mình. Cuộc sống là vậy phải không các bạn? Có thành bại, có mất mát, có đau thương, nhưng sau cùng mình vẫn phải cố gắng bước tiếp. Quá khứ là cái để ta nhìn lại, để trân trọng hiện tại và nỗ lực phấn đấu hướng đến tương lai tốt đẹp hơn. Câu chuyện khởi nghiệp của gia đình mình là như vậy đó. Còn các bạn đã gặp khó khăn gì và câu chuyện khởi nghiệp của các bạn như thế nào? Các bạn kể cho mình nghe với nha. 120 bụi sen cũng được nhà mình buộc gọn gàng rồi. Bây giờ mình chất hàng lên xe để kịp giao cho lễ hội bánh dân gian ba miền được tổ chức tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Sau khi chất 120 bụi sen lên xe để cho tài xế đi giao ở Hồ Chí Minh, thì vườn mình tiếp tục chọn 300 bụi sen súng đẹp nhất để giao cho Côn Đảo. Với tình yêu cây kiểng hoa sen súng thì vườn mình luôn chọn những cây giống tốt nhất, đẹp nhất để giao cho khách hàng. Với phương châm uy tín làm nên thương hiệu, nên khi khách mua hàng luôn được vườn tư vấn rất chi tiết và cụ thể về chi tiết cách trồng và cách chăm sóc, cũng như điều kiện ao hồ có phù hợp với từng loại cây giống hay không. Ngoài ra, sau khi khách mua cây về, nếu gặp các vấn đề về chăm sóc cây thì vườn vẫn sẽ tiếp tục hỗ trợ. Vì khi khách trồng cây phát triển tốt, đơm hoa kết trái, khách vui thì đó cũng là niềm hạnh phúc của vườn. Ba mẹ luôn dạy 4 chị em chúng mình làm việc phải bằng cái tâm, lấy chữ tín đặt lên hàng đầu. Chỉ có làm bằng cái tâm thì mới có thể vươn tới cái tầm. Làm công việc này cũng không quá nặng nhọc đâu, nhưng mà đòi hỏi mình phải chăm chỉ và cũng chịu cực chịu khổ một chút. Mình hay nói đùa là chăm cây như chăm con, bởi vì mình cũng phải bón phân tưới nước, diệt trừ sâu bệnh đúng thời gian, đúng thời hạn thì cây nó mới khỏe mạnh và phát triển tốt được. Loay hoay chọn và buộc sen súng thì cũng tới tối rồi. Bây giờ sen súng 300 chậu mình cũng đã chuẩn bị xong, chuẩn bị đưa lên xe nè các bạn. Ngày hôm nay ngoài 420 bụi sen súng này, mình còn gửi thêm một số đơn cho khách lẻ, rồi đơn hàng súng nia nữa, nên làm lu bu tới bây giờ 7 giờ mới gần xong. Sáng mai khoảng 1 giờ sáng là mình phải đi sớm, theo xe tải để chở hàng đến bến cảng Trần Đề ở Sóc Trăng á. Mình phải đi sớm để kịp chuyến tàu sáng mai chở sen súng ra Côn Đảo. Các bạn biết không, trước dịch Covid á, có đợt vườn mình đi cả mấy ngàn chậu. Còn bây giờ kinh tế khó khăn hơn nhiều, có những đơn hàng sỉ và lẻ mỗi ngày. Vườn mình luôn biết ơn khách hàng và trân trọng những đơn hàng ở thời điểm này. Cảm ơn và biết ơn khách hàng sỉ lẻ gần xa. Cảm ơn các anh chị khách hàng công trình sự kiện đã luôn đồng hành. Và đặc biệt là biết ơn các cơ quan ban ngành đoàn thể cũng như lãnh đạo tỉnh nhà tỉnh Đồng Tháp đã luôn đồng hành và hỗ trợ để giúp cho Hoa Kiểng Di Anh ngày càng phát triển hơn. Các bạn ơi, các bạn có giống như mình không? Mình luôn tự động viên bản thân mình rằng bộ dạng lúc bạn kiếm tiền có thể rất là nhếch nhác, thậm chí là thảm hại, nhưng dáng vẻ khi bạn nỗ lực và cố gắng thật sự rất đẹp. Và thất bại không phải là dấu chấm hết. Việc vấp ngã là điều không thể tránh khỏi trên con đường chinh phục ước mơ. Tuy nhiên, điều quan trọng là bạn có đủ dũng khí để đứng dậy hay không. Không phải chặng đường nào cũng trải đầy hoa hồng, nhất là hành trình thực hiện hóa ước mơ của bạn. Hãy luôn cố gắng suy nghĩ tích cực. Bạn có thể cho phép bản thân buồn bã trong vài ngày, nhưng sau đó hãy mạnh mẽ đứng dậy và nắm bắt những cơ hội khác của cuộc sống trao cho bạn. Thất bại không phải là dấu chấm hết, và thành công cũng không phải là tất cả. Điều quan trọng là bạn biết cách đứng lên sau thất bại. Cuộc sống là vô vàn những cơ hội. Hãy nắm bắt những cơ hội dù là nhỏ nhặt nhất. Có thể hôm nay bạn trượt phỏng vấn vào công ty mơ ước, bạn khởi nghiệp bị thua lỗ, hay bạn bị thi rớt môn học. Rất nhiều điều tồi tệ có thể xảy đến với bạn trong cuộc sống, làm bạn cảm thấy mình là một kẻ không có năng lực, khiến bạn tự ti về bản thân. Nhưng bạn hãy luôn nhớ, sẽ còn có những cơ hội khác mở ra cho bạn, chỉ cần bạn đủ nỗ lực và quyết tâm. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và xem đến đây. Chúc bạn và gia đình luôn dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành công, luôn đạt được những điều mà mình mong muốn. Các bạn có nhu cầu mua hàng, xin vui lòng liên hệ vườn theo thông tin ở phần bình luận mà vườn đã ghim. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video clip tiếp theo. Đừng quên like, share và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé.